Xem nhanh một lèo, lịch sử 289 năm của triều đại nhà Đường. Nhà Đường là triều đại đại nhất thống Trung Nguyên sau nhà Tỳ, do Đường Cao Tổ Lý Huyên thành lập năm 618. Trải qua 21 đời vua kéo dài 289 năm. Hoàng tộc nhà Đường là họ Lý Lũng Tây, một thị tộc họ Lý có danh vọng ở quận Lũng Tây thời cổ đại. Được cho là hậu duệ Lý Hạo, khai quốc quân chủ Tây Lương thời Thập Lục Quốc. Năm 400 công nguyên, Lý Hạo với sự ủng hộ của Thái Thú Tấn Trinh Đường Nghiêu và đại tộc Hà Tây đã lật đổ sự thống trị của Đoạn Nghiệp, lập nên chính quyền Tây Lương. Từ đó, thị tộc họ Lý trỗi dậy trong loạn thế, còn Cựu Đường Thư và Tân Đường Thư, truy nguyên tổ tiên nhà họ Lý về đến nhà tư tưởng thời Xuân Thu và là người sáng lập đạo gia Lão Tử Lý Nhĩ. Sau khi Tây Lương bị Bắc Lương tiêu diệt, cháu nội Lý Hạo là Lý Bảo đã làm quan cho bác khởi nghiệp ở Quan Đông. Vào thời Thái Hòa, nhà Bắc Ngụy nhờ Lý Sung có địa vị cao quyền thế lớn, Lũng Tây Lý Thị cùng Phượng Dương Lộ, Thanh Hà Thôi, Vinh Dương Trịnh, Thái Nguyên Vương Thị gọi chung là Ngũ Tính. Từ đó, họ Lý lọt vào hàng ngũ thế tộc hàng đầu Bắc Triều, đại tộc duy nhất xuất thân từ Tây Châu có sức ảnh hưởng đến Trung Thổ. Vào cuối thời Nam Bắc Triều, nhân vật then chốt trong sự trỗi dậy là Lý Hổ. Trong cơn loạn lạc phương Bắc, Lý Hổ theo quyền thần Vũ Văn Thái của Bắc Ngụy trở thành một trong bát trụ quốc nhà Vũ Văn. Sau khi Lý Hổ qua đời, con trai Lý Bình được Tây Ngụy và Bắc Châu trọng dụng, thành viên quan trọng của tập đoàn Quan Lũng thời Bắc Châu. Được ban họ Hổ là đại giá thị cuối thời Bắc Châu khi thừa tướng Dương Kiên nắm quyền, họ mới khôi phục họ Lý. Hoàng đế khai quốc Lý Huyên từ nhỏ tinh thông võ nghệ, tước Đường Quốc công, rất được Tỳ Văn đế Dương Kiên và Độc Cô Hoàng hậu yêu mến. Năm 617 công nguyên, Tùy Dạng đế bổ nhiệm Lý Huyên làm Sơn Tây Hà Đông đại sứ. Thái Nguyên lưu thủ, Tấn Dương tấn công phía Bắc Bình Nhịn đột quyết, trấn áp các cuộc khởi nghĩa nông dân trong vùng. Lý Huyên thấy thiên hạ đại loạn, thế cục nhà Tỳ sụp đổ không thể vãn hồi, bèn nảy sinh ý định thay thế. Tháng 5 năm 617 công nguyên, Lý Huyên chính thức khởi binh ở Tấn Dương. Lý Huyên cùng con trai cả Lý Kiến Thành và con thứ Lý Thế Dân dẫn quân xuống phía Nam. Tháng 11, họ công chiếm Trường An, tôn Dương Hiệu lên làm hoàng đế. Lý Huyên tự phong thừa tướng, tiến phong Đường Vương. Tháng 3 năm 618 công nguyên, Tùy Dạng đế bị sát hại trong binh biến Giang Đô. Lý Huyên đẩy nhanh tiến trình cướp ngôi. Tháng 5, Lý Huyên ép cung đế nhường ngôi, lên ngôi xưng đế, niên hiệu Vũ Đức, đóng đô Trường An. Triều đại nhà Đường được thiết lập. Lý Huyên là Đường Cao Tổ, Cao Tổ lập con cả Lý Kiến Thành làm thái tử, con thứ Lý Thế Dân làm tần vương. Sau khi tiếp nhận nhường ngôi, Lý Huyên ưu đãi hậu duệ triều đại trước, hạ chiếu phong Tùy cung đế làm Tây Cung, phong hậu duệ Bắc Châu làm vương, nhằm nhấn mạnh tính chính danh của nhà Lý Đường. Mà lúc Lý Huyên xưng đế, các chư hầu tranh chấp, các thế lực chính trị vẫn giao tranh. Nhà Đường lúc bấy giờ chỉ giới hạn ở Quan Trung và khu vực Hà Đông, chưa hoàn toàn thống trị toàn quốc. Trước tình hình này, Đường Cao Tổ Lý Huyên lấy Quan Trung làm căn cứ, không ngừng phát triển thế lực, tiến hành chiến tranh thống nhất toàn quốc. Bắt đầu từ năm 618, Lý Huyên phái Lý Thế Dân, Lý Kiến Thành và Lý Nguyên Cát xuất chinh, tiêu diệt các thế lực cát cứ khắp nơi, đánh bại Lý Quỹ ở Lũng Tây, tiêu diệt cha con Tiết Cử nước Tây Tần, đánh lui Lưu Vũ Châu, Tống Kim Cương, Đậu Kiến Đức, hạ ục Lạc Dương Vương Thế Sung, bình định các cuộc khởi nghĩa nông dân. Đến năm 624 công nguyên, triều Đường dẹp yên cục diện chia cắt cuối đời Tùy, cơ bản thống nhất toàn quốc. Trong thời gian tại vị của Đường Cao Tổ, những biện pháp cải cách ông ban hành, bãi bỏ luật lệ hà khắc nhà Tùy, lập chế độ quan lại, trường học, 12 quân, thống lĩnh phủ binh, chế độ quân điền, Tô Dung Điệu, tiền khai nguyên thông bảo, sơ bộ hoàn thiện các chế độ, đặt nền móng cho sự phát triển triều Đường. Đến giai đoạn cuối cầm quyền, Đường Cao Tổ Lý Huyên không xử lý thỏa đáng vấn đề kế vị, khiến hai con tranh chấp, dẫn đến biến loạn Huyền Vũ môn. Trong quá trình lập nên nhà Đường, hai anh em họ Lý phối hợp ăn ý. Trưởng tử Lý Kiến Thành có cống hiến lớn, nhưng Lý Thế Dân có công lao quân sự xuất sắc hơn. Lý Thế Dân thiện chiến, dũng cảm và mưu trí. Lý Huyên thường phái ông dẫn binh xuất chinh, tiêu diệt các thế lực cát cứ. Lý Thế Dân không phụ sự kỳ vọng, dần thống nhất phương Bắc. Đặc biệt trong trận Hổ Lao, ông quét sạch hai thế lực lớn ở Trung Nguyên, Vương Thế Sung ở Hà Nam và Đậu Kiến Đức ở Hà Bắc, giúp nhà Đường giành quyền thống trị miền Bắc. Lý Thế Dân lập công lớn trong việc khai quốc, địa vị chỉ sau Lý Huyên và Lý Kiến Thành. Khi danh tiếng Lý Thế Dân ngày càng lớn, Lý Kiến Thành cảm nhận sự uy hiếp, liên kết với em trai Lý Nguyên Cát, chèn ép hãm hại Lý Thế Dân. Mâu thuẫn hai người ngày càng gay gắt. Trong quá trình hai anh em tranh đấu, Đường Cao Tổ Lý Huyên tỏ ra vô cùng do dự, làm trầm trọng thêm cuộc tranh đấu thế lực do Lý Kiến Thành cầm đầu, ngày càng bức hại và đàn áp Lý Thế Dân. Cuối cùng vào năm 626 công nguyên, tập đoàn công thần của Lý Thế Dân muốn tự bảo vệ mình, đã phát động binh biến tại Huyền Vũ môn. Lý Thế Dân giết Lý Kiến Thành và Lý Nguyên Cát.
Sau sự việc, Đường cao tổ Lý Huyên buộc phải lập Lý Thế Dân làm thái tử. Chẳng bao lâu sau thì nhường ngôi, Lý Thế Dân là Đường Thái Tông, niên hiệu Trinh Quán. Đường cao tổ Lý Huyên qua đời năm 635, hưởng thọ 70 tuổi khi Lý Thế Dân làm binh biến lên ngôi. Hiệp lợi khả hãn của Đột Quyết nhân lúc gốc rễ chưa vững, dẫn đại quân Nam Hạ tiến Quan Trung. Đường Thái Tông, Lý Thế Dân ra lệnh cho hành quân tổng quản Uất Trì Kính Đức dẫn quân nghênh chiến, đánh tan quân Đột Quyết tại Kinh Dương, nhưng vẫn không thể ngăn cản. Đội kỵ binh hùng hậu của Đột Quyết Nam Hạ, binh lực Trường An chưa đầy mấy vạn. Kinh thành bị đe dọa, thiết quân luật. Sau đó Lý Thế Dân dùng kế nghi binh, thân chinh dẫn Cao Sĩ Liên, Phòng Huyền Linh tới sông Vị Thủy, đối thoại với Hiệp lợi khả hãn. Lý Thế Dân và Hiệp lợi khả hãn đã ký kết thỏa thuận hòa bình. Trên cầu Vị Thủy ở vùng ngoại ô phía tây thành Trường An, hai bên chém ngựa trắng thề non hẹn biển. Sử sách gọi là Vị Thủy Chi Minh hay Tiện Kiều Chi Minh. Hiệp lợi khả hãn dẫn quân Đột Quyết rút lui. Một trận chiến lớn chấm dứt. Tư Trị Thông dám ghi Đường Thái Tông giết ngựa trắng, kết binh Vị Thủy với khả hãn Đột Quyết. Quân Đột Quyết rút lui. Đối với Lý Thế Dân vừa lên ngôi, thỏa ước này là một nỗi nhục nhã. Lý Thế Dân bỏ ra rất nhiều tiền bạc để đổi lấy việc quân Đột Quyết rút lui. Vị Thủy Chi Minh đã giúp nhà Đường tránh khỏi cuộc chiến trong hoàn cảnh bất lợi, củng cố nền tảng thống trị của Lý Thế Dân, dành thời gian ổn định tình hình bên ngoài, phát triển kinh tế trong nước và tích lũy lực lượng. Đồng thời nó cũng trở thành bước ngoặt quan trọng trong sự thay đổi thế mạnh giữa Đường và Đột Quyết. Sau Vị Thủy Chi Minh, Lý Thế Dân nhận ra phải giải quyết triệt để mối đe dọa Đột Quyết. Đường Thái Tông nỗ lực trị quốc, lợi dụng mâu thuẫn nội bộ Đột Quyết để khơi mào quan hệ nội bộ họ. Đến năm 627 công nguyên, Đông Đột Quyết chia rẽ từ bên trong, thấy thời cơ đã chín muồi. Vào năm 630 công nguyên, Đường Thái Tông phái Lý Tính, Lý Thế Tích đánh bắt sống Hiệp lợi khả hãn, Đông Đột Quyết diệt vong. Đường Thái Tông là một vị hoàng đế thời cổ đại Trung Quốc giỏi rút kinh nghiệm lịch sử, có tư tưởng cởi mở và tầm nhìn xa rộng. Sau khi Vị Thủy Chi Minh đạt được, Đường Thái Tông thi hành loạt biện pháp cải cách về chính trị và kinh tế, khiến quốc lực đầu đời nhà Đường hưng thịnh. Đối nội chủ trương lấy nông làm gốc, tiết kiệm chi tiêu, nghỉ ngơi lấy sức, chấn hưng văn giáo, hoàn thiện chế độ khoa cử và chính sách trị thế. Xã hội xuất hiện cục diện ổn định. Đối ngoại mở rộng bờ cõi, dẹp ngoại hoạn, tiêu diệt Đông Đột Quyết và Thiết Yên Đà, chinh phục Cao Xương, thiết lập An Tây tứ trấn, giáng đòn nặng nề vào Cao Câu Ly. Hòa hợp với các dân tộc phía Bắc. Được suy tôn là Thiên Khả Hãn trong thời kỳ Trinh Quán khi Thái Tông chấp chính, tức là từ năm 627 đến 649, nhà Đường xuất hiện cục diện chính trị thanh minh, kinh tế phát triển nhanh, xã hội ổn định và võ công hưng thịnh. Sử sách gọi là Trinh Quán Chi Trị. Trinh Quán Chi Trị là thời kỳ thịnh trị đầu tiên, đặt nền móng quan trọng cho cục diện thịnh thế. Hơn 100 năm sau của nhà Đường, năm 627 công nguyên, để tìm hiểu sự bất đồng học thuyết Phật giáo, Cao Tăng Huyền Trang bắt đầu chuyến hành trình vạn dặm. Trước khi đi du học nước ngoài, Huyền Trang nhiều lần dẫn biểu triều đình xin đến Thiên Trúc thỉnh kinh Phật. Nhưng nhà Đường mới thành lập, Đột Quyết ở Tái Bắc năm nào cũng xâm lược, nhiều lần đe dọa kinh thành Trường An. Chính quyền nhà Đường hạn chế người xuất cảnh, thỉnh cầu của Huyền Trang bị bác bỏ. Năm 629 công nguyên, triều đình cho phép dân tự tìm đường sinh sống. Nới lỏng hạn chế xuất cảnh, Huyền Trang xuất phát từ Trường An, trải qua các nước Tây Vực, cuối cùng đã đến điểm đến là chùa Nalanda ở của Ấn Độ và học kinh Phật tại đây. Năm 645 công nguyên, Huyền Trang quay về Trường An. Năm đó ông 46 tuổi, thời gian đi du lịch 17 năm, trải qua 56 nước khi đến Trường An. Huyền Trang được Đường Thái Tông tiếp kiến, kinh điển Phật giáo lá bối Huyền Trang mang về từ Ấn Độ và khu vực Trung Á vô cùng phong phú, tổng cộng có 526 gia với 657 bộ, giúp ích rất lớn cho việc nghiên cứu văn bản kinh điển Phật giáo nguyên thủy. Huyền Trang là một trong những học giả có thành tựu nghiên cứu Phật giáo truyền thống Trung Quốc lớn nhất, đồng thời là người tập Đại Thành. Kế thừa học thuyết Phật giáo Ấn Độ, ông bất chấp khó khăn gian khổ, vạn dặm xa xôi đến Thiên Trúc tìm Phật pháp, thu thập số lượng lớn kinh điển Phật giáo để dịch thuật và giảng giải, viết nên Đại Đường Tây Vực Ký. Tác phẩm này không chỉ ảnh hưởng sâu sắc đến sự phát triển văn hóa Đông Á mà còn đặt nền tảng để văn hóa Đông Á phát huy vai trò tích cực văn hóa thế giới. Năm 641 công nguyên, dưới nhiều lần thỉnh cầu của Tùng Tạ Cán Bố, Đường Thái Tông gả Văn Thành công chúa cho ông, tạo nên giai thoại Văn Thành công chúa nhập tạng. Sự kiện hòa này ban đầu không suôn sẻ. Tùng Tạng Cán Bố là quân chủ khai quốc thổ phồn. Ông dẫn dắt vương triều thổ phồn rời đô đến Lô Tiết, bình định nội loạn, thống nhất Tây Tạng, thiết lập vương quốc thổ phồn do chủ đô thống trị, vương quốc duy nhất trên cao nguyên. Tùng Tạng Cán Bố để củng cố sự ổn định và phát triển trong ngoài vương triều thổ phồn, bắt đầu tích cực cầu hòa với triều Đường. Nhưng ban đầu Lý Thế Dân không đếm xỉa đến ông. Nước thổ phồn vừa mới thành lập, Lý Thế Dân không quen thuộc quốc gia này, hai là hai bên ít qua lại, đối với triều Đường không có gì cần thiết. Cho nên những lần cầu hòa của Tùng Tạng Cán Bố
đều bị Lý Thế Dân cự tuyệt. Tùng Tạng Cán Bố bị từ chối thẳng thừng, hết lần này tới lần khác nên nổi giận. Thế là vào năm 638 công nguyên, Tùng Tạng Cán Bố dẫn 20 vạn đại quân tấn công biên giới nhà Đường là Tùng Châu, nhằm ép Đường Thái Tông. Lý Thế Dân đồng ý hòa. Lý Thế Dân cũng chẳng nán gì hắn, trong trận chiến Tùng Châu, đại quân Thổ Phồn bị quân nhà Đường đánh như tử. Đại quân Thổ Phồn đành rút lui, nhưng điều này không đánh tan ý định hòa với triều Đường của Tùng Tạng Cán Bố. Ông phái sứ thần đến triều Đường lần nữa, mang vàng bạc châu báu tạ tội với Lý Thế Dân và đề nghị hòa. Sau trận chiến Tùng Châu, Lý Thế Dân lại đang chuẩn bị xử lý Cao Câu Ly ở phía đông để tránh rơi vào thế lưỡng đầu thọ địch. Lý Thế Dân cảm động trước thành ý của Tùng Tạng Cán Bố và đồng ý gả Văn Thành công chúa cho ông. Năm 641 công nguyên, Văn Thành công chúa chính thức nhập Tạng. Khi Văn Thành công chúa vào Tây Tạng, bà mang theo thợ thủ công và kinh điển văn hóa, cùng ngũ cốc và gia súc, đưa y dược vùng Trung Nguyên, cùng kỹ thuật lịch toán truyền vào Thổ Phồn. Sự uy bác và tài giỏi của Văn Thành công chúa có ảnh hưởng lớn đến việc khai hóa Thổ Phồn, củng cố biên phòng phía Tây nhà Đường, truyền bá văn hóa Hán tộc vào Tây Tạng. Các mặt kinh tế và văn hóa Tây Tạng nhờ dưỡng chất văn hóa Đại Đường đã có sự phát triển vượt bậc. Hơn 200 năm sau khi Văn Thành công chúa vào Tây Tạng, sứ thần và thương nhân hai nước qua lại không dứt, giao lưu kinh tế văn hóa liên tục. Giữa Trường An và Lạp Tố hình thành con đường dài hơn 3.000 km, gọi là đường Phồn Cổ Đạo. Trong thời gian trị vì của Đường Thái Tông, trong việc xử lý quan hệ đối ngoại và dân tộc, Lý Thế Dân duy trì chính sách vô cùng cởi mở. Triều Đường xuất hiện cảnh tượng bốn phương quy phục, vạn bang đến chầu vô cùng thịnh vượng. Từ đó, chính sách quan hệ dân tộc cởi mở thân thiện được thực thi lâu dài đời nhà Đường, giảm đáng kể khoảng cách người Hán và dân tộc thiểu số, tăng cường sự bổ sung giữa các dân tộc, cùng sự dung hợp máu thịt, thực hiện cục diện vĩ đại về sự phát triển chung của đa dân tộc. Chính trong thời nhà Đường, tên gọi mới dân tộc Trung Hoa Đường Nhân hình thành, đặt nền móng cho dân tộc Trung Hoa hiện đại. Hơn nữa, thời Trinh Quán, triều đại hiếm hoi trong lịch sử Trung Quốc, không kỳ thị thương nghiệp. Không những không kỳ thị mà còn cung cấp điều kiện thuận lợi phát triển thương nghiệp. Dưới sự xướng đạo của chính quyền Lý Thế Dân, kinh tế thương nghiệp nhà Đường có bước tiến nhanh chóng và dài lâu. Các thành phố thương nghiệp mọc lên như nấm. Các thành phố thương nghiệp nổi tiếng thế giới, hơn một nửa tập trung ở Trung Quốc. Ngoài thành phố ven biển Giao Châu, Quảng Châu, Minh Châu, Phúc Châu, còn có Hồng Châu, Dương Châu ở nội địa, Ích Châu và Sa Châu, Lương Châu ở Tây Bắc. Thủ đô Trường An và kinh đô Phủ Lạc Dương là những đại đô thị tầm thế giới nhìn chung. Trong suốt thời gian trị vì của Đường Thái Tông, nội chính thì phát triển kinh tế, giúp bách tính sau loạn lạc cuối thời Tỳ có thể an cư lạc nghiệp, đối ngoại thì làm dịu mâu thuẫn dân tộc, làm sâu sắc thêm sự hiểu biết giữa các quốc gia và dân tộc, thúc đẩy sự dung hợp dân tộc, nên người đời sau đánh giá Đường Thái Tông cực kỳ cao. Nhưng về hậu kỳ trị vì, Đường Thái Tông dần trở nên kiêu ngạo, việc chinh chiến và lao dịch của bách tính tăng lên. Đồng thời, những năm cuối đời, Đường Thái Tông cũng khá đau đầu về ngôi vị chữ quân. Lý Thế Dân sau khi lên ngôi đã lập con trưởng Lý Thừa Càn làm thái tử. Lý Thế Dân rất coi trọng Lý Thừa Càn, việc quản giáo vô cùng nghiêm khắc. Cùng lúc đó, người con thứ tư của Lý Thế Dân là Ngụy Vương Lý Thái cũng rất được Lý Thế Dân sủng ái. Lâu dần, Lý Thừa Càn cảm thấy Lý Thái đe dọa ngôi vị thái tử. Thế là hai người đối đầu gay gắt, khiến triều thần bị cuốn vào tranh đấu, gây bất ổn trong triều đình. Năm 643 công nguyên, Lý Thừa Càn muốn sao chép biến cố Huyền Vũ Môn, liền cấu kết triều thần mưu phản. Nhưng sự việc bại lộ, Đường Thái Tông sau khi cân nhắc lợi hại đã phế truất cả Lý Thừa Càn và Lý Thái, lập Tấn Vương Lý Trị Ôn Hòa làm thái tử. Năm 649 công nguyên, Đường Thái Tông Lý Thế Dân băng hà, thái tử Lý Trị lên ngôi, tức Đường Cao Tông. Năm sau đổi niên hiệu là Vĩnh Huy. Đầu thời Lý Trị lên ngôi, do Trưởng Tôn Vô Kỵ và Trừ Sội Lương phụ chính, Lý Trị vô cùng cung kính lắng nghe, khiến bách tính giàu có, an yên, có phong thái thời Trinh Quán, sử gọi là Vĩnh Huy chi trị. Năm 653 công nguyên, Phong Di Ái, Cao Dương công chúa và đồng bọn mưu lập Kinh Châu Vương Lý Nguyên Cảnh. Nhưng việc mưu phản bại lộ, Lý Trị để củng cố quyền thống trị đã nhân cơ hội này tiêu diệt sạch thế lực phản đối trong hoàng tộc. Đại thần Trưởng Tôn Vô Kỵ nhân cơ hội trừ khử Phong Di Ái, Lý Khắc cùng ngàn người kinh thành cục diện tập đoàn Quan Đũng độc đại, độc chiếm quyền lực công. Năm 655, Lý Trị phế truất Vương Hoàng hậu, lập Võ Tắc Thiên làm hoàng hậu. Từ khi Lý Trị còn là thái tử, từng tư thông với tài nhân của Thái Tông là Võ Thị. Sau khi Đường Thái Tông băng hà, theo lệ hậu cung nhà Đường, Võ Tắc Thiên vào cảm nghiệp tự đi tu. Năm 651 công nguyên, lúc này tang phục của Đường Cao Tông đã mãn, Lý Trị bèn triệu Võ Thị nhập cung. Năm 652 công nguyên, Võ Tắc Thiên được phong làm chiêu nghi. Sau đó, để đứng vững trong hậu cung, Võ Tắc Thiên nương nhờ Vương Hoàng hậu nịnh bợ, đồng thời chèn ép Tiêu Thục Phi, dùng tâm kế để giành sự sủng ái của Lý Trị. Võ Tắc Thiên dựa vào mưu kế của mình, khiến Vương Hoàng hậu và Tiêu Thục Phi bị lạnh nhạt.
thôi thúc quyết tâm phế Vương Lập Võ của Lý Trị. Việc phế Vương Lập Võ lúc bấy giờ vấp phải sự phản đối của các nguyên lão như Trưởng Tôn Vô Kỵ, Trừ Xuội Lương và tập đoàn Quan Lũng. Năm 655 công nguyên, Lý Trị bất chấp, hạ chiếu phế Vương Hoàng hậu, giáng Vương Hoàng hậu và Tiêu Thục Phi làm thứ dân, lập Võ Tắc Thiên làm hoàng hậu. Trưởng Tôn Vô Kỵ và Trừ Xuội Lương bị giáng chức. Thế lực tập đoàn Quan Lũng bắt đầu bị chèn ép. Năm 656 công nguyên, Lý Trị hạ lệnh xây dựng lại Lạc Dương. Năm sau cùng Võ Tắc Thiên rời giá đến đây, ban hành chiếu xây dựng Đông Nô, đổi cung Lạc Dương thành Đông Nô. Nhà Đường chính thức thực hiện chế độ hai kinh đô. Võ Tắc Thiên trở thành đồng minh của Lý Trị. Năm 658 công nguyên, Trừ Xuội Lương qua đời ở Ái Châu. Năm 659 công nguyên, Trưởng Tôn Vô Kỵ bị ép tự sát ở Kiềm Châu. Tập đoàn Quan Lũng cùng nhiều nhân vật phái nguyên lão đều bị liên lụy. Lý Trị và Võ Tắc Thiên quét sạch chướng ngại trên đường chuyên quyền, khiến chính trị không còn bị chế ngự, hoàn thành chuyên quyền quân chủ. Năm 674 công nguyên, vì lý do sức khỏe, Lý Trị để Võ Tắc Thiên cùng xử lý triều chính. Bà được cùng Lý Trị gọi là Nhị Thánh. Xuất hiện cục diện Nhị Thánh lâm triều không khó để nhận ra. Lý Trị mượn vụ án mưu phản và việc phế hậu để dọn dẹp các thế lực phản đối chính trị, từng bước đạt được mục đích thâu tóm đại quyền. Vào thời điểm đó, việc Lý Trị phế Vương Lập Võ đã vượt quá phạm vi việc nhà hoàng đế, nên vấp phải sự phản đối của tập đoàn Quan Lũng, đứng đầu là Trừ Xuội Lương. Nhìn bề ngoài, lý do tập đoàn Quan Lũng phản đối: thứ nhất, Vương Hoàng hậu xuất thân danh môn, lại do tiên đế chọn cho Cao Tông, tùy tiện phế hậu là trái lệnh tiên đế. Thứ hai, nếu cần đổi hoàng hậu nên chọn từ các đại gia tộc, không nhất thiết chọn võ thị xuất thân hèn kém. Quan niệm môn đăng hộ đối này đã phản ánh mâu thuẫn giữa quan liêu sĩ tộc và thứ tộc. Sự suy vi của thế lực sĩ tộc, sự trỗi dậy của thế lực thứ tộc là trào lưu lịch sử từ Nam Bắc Triều. Lý Trị dám mạo hiểm trái lệnh tiên đế, đập tan sự uy hiếp của sĩ tộc, trực tiếp nắm giữ chính quyền, thể hiện việc ông không muốn bị sai khiến, thực hiện chuyên quyền quân chủ. Còn Võ Tắc Thiên mượn sức Lý Trị và mưu kế bản thân, nhảy từ hậu cung ra triều chức, hoàn thành cuộc lội ngược dòng thân phận. Trong quá trình này, Võ Tắc Thiên càn quét kẻ địch bất đồng, không ngừng lớn mạnh thế lực, đặt nền móng cho việc nhà Chu thay nhà Đường. Sự kiện Cao Tông phế Vương Lập Võ không nghi ngờ gì đã giáng một đòn nặng nề vào tập đoàn Quan Lũng. Tình trạng hoàng quyền suy yếu từ thời Ngụy Tấn đã được thay đổi, tạo ảnh hưởng lớn đến lịch sử Trung Quốc. Về quân sự đối ngoại, Lý Trị tiêu diệt Tây Đột Quyết, Bách Tế, Cao Câu Ly, làm lãnh thổ nhà Đường đạt mức lớn nhất. An Tây Tứ Trấn, Thổ Phồn và các khu vực khác lần lượt bị Thổ Phồn chiếm đánh. Lãnh thổ nhà Đường ở Tây vực suy thoái. Sau lại nghe lời Xà Môn giết hại Khả Hàn, Đông Đột Quyết đã quy thuật, dẫn đến việc Đông Đột Quyết phản nhà Đường, lập ra Hậu Đột Quyết Hãn Quốc, khiến biên giới bị xâm phạm nhiều năm. Vấn đề ngoại hoạn này càng gay gắt. Năm 683 công nguyên, Đường Cao Tông Lý Trị băng hà, Thái tử Lý Hiển lên ngôi, tức Đường Trung Tông. Võ Tắc Thiên thâu tóm đại quyền với danh nghĩa Hoàng Thái Hậu lâm triều. Năm 684 công nguyên, Lý Hiển bất hòa với Võ Tắc Thiên nên bị phế thành Lư Lăng Vương. Võ Tắc Thiên lập con thứ tư là Lý Đán làm vua. Lý Đán chính là Đường Duệ Tông sau đó. Võ Tắc Thiên dẹp yên các cuộc nổi loạn tông thất như Từ Kính Nghiệp ở Dương Châu, Việt Vương Lý Trinh, Lạn Gia Vương Lý Sung, tiến hành thanh trừng đại thần tông thất nhà Đường, dọn đường cho Việt Xương Đế. Năm 690 công nguyên, Võ Tắc Thiên ép Duệ Tông nhường ngôi, tự xưng là Đại Châu Thánh Thần Hoàng Đế, đổi quốc hiệu là Châu, sử gọi là Võ Châu, đóng đô ở Lạc Dương. Võ Tắc Thiên bước vào thời huy hoàng, trở thành nữ hoàng đế duy nhất lịch sử Trung Quốc. Võ Tắc Thiên có năng lực ngự trị bầy tôi cao, để bồi dưỡng thế lực bản thân, thu hút nhân tài khắp thiên hạ. Trong thời gian trị vì, khai sáng các chế độ như điện thí, vô cử tự cử. Những người như Đường Hữu Cảnh, Địch Nhân Kiệt, Trương Giản Chi, Trương Nhân Nguyện cùng danh thần thời khai nguyên như Diêu Sùng đều do Võ Tắc Thiên phát hiện và cất nhắc. Việc tầng lớp không phải sĩ tộc tham gia chính trị không chỉ mở rộng nền tảng chính trị của giai cấp thống trị, kìm hãm thế lực sĩ tộc, đóng vai trò nhất định trong việc củng cố chính quyền. Về kinh tế, bà áp dụng các biện pháp như giảm thuế thu tô, ngừng can qua, tiết kiệm lao lực để thúc đẩy kinh tế, tăng dân số. Về quân sự, thu phục An Tây Tứ Trấn, dẹp yên loạn U Châu, từng khiến Hậu Đột Quyết quy hàng. Những biện pháp này đối với việc củng cố và phát triển quốc gia đa dân tộc thống nhất đã có đóng góp nhất định. Trong thời gian Võ Tắc Thiên xưng đế, văn hóa nghệ thuật xã hội tiến bộ, Phật giáo rất hưng thịnh, việc xây dựng chùa chiền rất thường xuyên. Long Môn Thạch Quật được mở rộng là đại diện. Người đời sau gọi thời gian trị vì của bà là trên Thừa Trinh Quán, dưới Mở Khai Nguyên. Thủ đoạn trị vì của Võ Tắc Thiên rất tàn nhẫn, trọng dụng khốc lại, giáng chức lão thần, lạm sát người vô tội, chu di hàng trăm người tông thất, hàng trăm gia đình văn võ đại thần. Cho đến khi chính quyền được củng cố, bầu không khí chính trị khủng bố mới kết thúc. Về già, bà trở nên xa hoa chuyên quyền, chính trị này sinh tệ nạn. Việc xây dựng chùa chiền rộng rãi cũng lãng phí rất nhiều sức người sức của. Vào những năm cuối đời chấp chính của Võ Tắc Thiên, bà cũng khá đau đầu về vấn đề ai sẽ là người kế vị ngai vàng. Do dự giữa phe họ Võ và họ Lý,
Đến năm 698 công nguyên, dưới áp lực từ trong lẫn ngoài triều đình, Võ Tắc Thiên không còn cách nào khác mới triệu tập Lý Hiển từ nơi lưu đày về, nghe theo ý kiến tể tướng địch Nhân Kiệt, lập Lý Hiển làm thái tử. Lý Đán bị giáng làm tương vương. Năm 705 công nguyên, Võ Tắc Thiên 82 tuổi đổ bệnh nặng. Trương Dịch Trì và Trương Xương Tông hầu hạ. Hai anh em nắm giữ triều chính. Trương Giản Chi và những người khác khẩn cấp bí mật mưu tính, phối hợp với Lý Đán phát động thần long cách mạng, giết chết Trương Dịch Chi và Trương Xương Tông, ép Võ Tắc Thiên đang bệnh nặng thoái vị. Phò tá Đường Trung Tông Lý Hiển phục vị, tôn xưng Võ Tắc Thiên làm Tắc Thiên Đại Thánh Hoàng đế. Cùng năm đó Võ Tắc Thiên băng hà. Trong thời gian Đường Trung Tông tại vị, ông khôi phục chế độ cũ, miễn thuế tổ, thiết lập thập đạo tuần sát xứ, khôi phục văn quán, phát triển giao lưu kinh tế với thổ phồn, thực hiện chính sách hòa than, gả Kim Thành công chúa cho tán đê thổ phồn, chỉ mang theo son phấn, đảm bảo sự ổn định biên cương. Sau khi Trung Tông khôi phục ngai vàng, lại dung túng hoàng hậu họ Vì và An Lạc công chúa, sủng ái Võ Tam Tư và đồng bọn để mặc họ hãm hại công thần, lộng quyền, làm điều càn quấy, xúi giục Trương Giản Chi và những người khác lần lượt bị lưu đày hoặc xử tử, khiến triều chính hỗn loạn khôn cùng. Năm 707, Thái tử Lý Trọng Tuấn, con hoàng hậu bị phế, khởi binh làm phản, giết chết Võ Tam Tư và đồng bọn, mưu trừ khử Vi hoàng hậu, nhưng cuộc chính biến thất bại. Năm 710, Vi hoàng hậu và An Lạc công chúa cấu kết đầu độc vua Trung Tông Lý Hiển, đưa ôn vương Lý Trọng Bậu lên ngôi. Lý Trọng Bậu chính là Đường Thương Đế, nhằm trừ họa sát thân sau này. Họ lại toàn hãm hại tương vương Lý Đán, người bị gạt khỏi quyền lực. Con trai Lý Đán là Lý Long Cơ, nhờ sự giúp đỡ của Thái Bình công chúa, con gái Võ Tắc Thiên, liên kết với cấm quân phát động chính biến, tiêu diệt Vi hoàng hậu. An Lạc công chúa cùng phe cánh Võ Tam Tư, họ phế Lý Trọng Bậu, đưa Lý Đán lên ngôi, đổi niên hiệu thành Cảnh Vân. Sau khi Đường Duệ Tông lên ngôi, ông lập Lý Long Cơ làm thái tử. Sự tái vị của Lý Đán vẫn không dứt được cảnh triều chính hỗn loạn. Nhờ công ơn phế lập, quyền thế Thái Bình công chúa ngày càng lớn, văn võ đại thần phần lớn quy phục bà ta. Việc này tạo ra mâu thuẫn gay gắt với thái tử Lý Long Cơ. Năm 712, Đường Duệ Tông nhường ngôi cho thái tử Lý Long Cơ lên ngôi, tức Đường Huyền Tông. Năm thứ hai sau khi lên ngôi, ông tiêu diệt Thái Bình công chúa và vây cánh, giúp triều đình ổn định, đổi niên hiệu thành Thiên Nguyên. Cục diện hoàng hậu và công chúa can thiệp chính sự từ thời Võ Tắc Thiên chấm dứt. Từ đây, cục diện triều chính hỗn loạn được ổn định. Sau khi Lý Long Cơ lên ngôi, ông dốc sức chấn chỉnh những thối nát trước đó. Ông trọng dụng Diêu Sùng, Trương Cửu Linh và những tể tướng AM hiểu việc công, tài giỏi để chấn hưng đất nước, khôi phục kinh tế, cải cách quân sự, phát triển văn hóa, coi trọng quản lý biên cương, củng cố sự thống nhất quốc gia. Xã hội và kinh tế nhà Đường phát triển ổn định, trở thành vương quốc cường thịnh, văn hóa rực rỡ, thu hút các chính quyền lân cận đến giao lưu. Khung cảnh vạn quốc triều cô xuất hiện, mở ra thời kỳ thịnh vượng nhất nhà Đường, sự gọi là khai nguyên thịnh thế. Nhưng về cuối triều đại, Lý Long Cơ dần lơ là chính sự, nên lời nịnh hót trọng dụng hoạn quan, khiến hiền thần Trương Cửu Linh bị bãi chức. Nịnh thần Lý Lâm Phủ, Dương Quốc Trung ngoi lên, lũng đoạn quyền lực, đặc biệt sau khi Dương Ngọc Hát nhập cung, Đường Huyền Tông càng kiêu sa dâm loạn, tiêu xài vô độ. Năm 745, Đường Huyền Tông sắc phong Dương Ngọc Hoàn làm quý phi để lấy lòng người đẹp. Lý Long Cơ tốn không biết bao tâm tư để Dương quý phi ăn món vải thiều yêu thích. Lý Long Cơ đã hạ lệnh mở Hàn, con đường cống phẩm dài ngàn dặm đến Trường An. Nhờ đó, vải thiều được ngựa ô vận chuyển nhanh chóng đến Trường An. Trong thời gian này, thế lực Dương Quốc Trung ngày một bành trướng, tình trạng ngoại thích lũng quyền trầm trọng. Dưới sự chuyên quyền của Dương Quốc Trung, triều chính ngày càng hủ bại, hỗn loạn. Sự suy đổi của giai cấp thống trị làm nặng thêm gánh nặng cho nhân dân, khiến mâu thuẫn xã hội khoét sâu. Trước các vấn đề xã hội, Huyền Tông không hề có ý định đổi mới, vẫn chìm đắm trong nhục dục, sự thối nát và đen tối của chính trị, kích thích lòng tham công danh của tướng lĩnh. Tính hiếu chiến của Lý Long Cơ khiến các tướng biên ải thường xuyên khiêu khích các tộc khác để tranh giành chiến công. Điều này khiến chiến tranh biên giới nhà Đường nổ ra liên miên. Thực lực quân sự của các tiết độ sứ biên cương phình to nhanh chóng, cân bằng quân sự trung ương và địa phương bị phá vỡ. Sự chồng chất các mâu thuẫn châm ngòi cho sự bùng nổ loạn An Sử. Loạn An Sử, còn gọi là Thiên Bảo chi loạn, là cuộc chiến tranh do hai tướng nhà Đường là An Lộc Sơn và Sử Tư Minh phản lại triều đình phát động. Do các chỉ huy nổi loạn phản Đường, chủ yếu là An Lộc Sơn và Sử Tư Minh, nên sự kiện này được mang tên An Sử. Năm 755, An Lộc Sơn kiêm nhiệm 3 chấn tiết độ sứ phản Dương, Bình Lô, Hà Đông, cùng Sử Tư Minh lấy cớ thảo phạt Dương Quốc Trung, tập hợp đại quân 15 vạn, khởi binh ở Phàn Dương. Năm 756, quân phản loạn chiếm Lạc Dương. An Lộc Sơn xưng Đại Yên Hoàng đế. Tháng 6 cùng năm, quân phản loạn tiến về Trường An. Lý Long Cơ hoảng hốt chạy khỏi Trường An. Khi đến Mã Vôi Pha, binh lính làm binh biến, Dương Quốc Trung bị giết. Họ ép Lý Long Cơ ban chết Dương quý phi. Đường Huyền Tông chạy trốn đến Thành Đô. Thái tử Lý Hanh chạy đến Sóc Phương, lên ngôi tại Linh Vũ. Lý Hanh là Đường Túc Tông,
Lý Long Cơ được tôn làm Thái Thượng Hoàng. Lên ngôi, Lý Hanh xốc lại tinh thần, nâng cao uy thế quân sự, thiết lập hệ thống quân sự mới, bố trí lực lượng, bắt đầu con đường dẹp loạn. Năm 757, tập đoàn họ An tranh chấp nội bộ. Con trai An Lộc Sơn là An Khánh Tự giết cha cướp ngôi, tình thế đảo chiều cùng năm. Đại quân Quách Tử Nghi của nhà Đường lần lượt thu phục Trường An và Lạc Dương. Đường Túc Tông quay về Trường An, đón Lý Long Cơ từ đất Thục về. Lý Long Cơ ở cung Hưng Khánh, từ đó không hỏi đến chính sự. Tướng phản quân Sử Tư Minh đầu hàng. Đường Túc Tông phong hắn làm quy nghĩa vương kiêm tiết độ sứ Phản Dương. An Khánh Tự cố thủ ở Tương Châu. Năm 759, Sử Tư Minh lại phản loạn, hô ứng từ xa với An Khánh Tự. Quân phản loạn và quân Đường giao chiến ác liệt tại Tương Châu. Do Túc Tông yếu nhược, đa nghi, quân Đường thiếu tổng tư lệnh, lại dùng hoạn quan Vu Triều Ân giám quân, khiến quân Đường đại bại. Sau đó, Đường Túc Tông Lý Hanh lại nghe lời sàm ngôn của hoạn quan Vu Triều Ân, tước binh quyền Quách Tử Nghi về phía quân phản loạn. Không lâu sau trận chiến, An Khánh Tự bị Sử Tư Minh sát hại. Sử Tư Minh thu nạp tàn quân của An Khánh Tự, lại phản về Phàn Dương xưng đại hoàng đến nhà Đại Yên. Cùng năm, Sử Tư Minh công hãm Biện Châu và Lạc Dương của quân Đường. Năm 761, nội bộ phản quân lục đục, Sử Tư Minh bị con trai sát hại. Nội bộ rệu rã khiến chúng liên tục thất bại trước quân Đường trong thời gian dẹp loạn. Thống trị nội bộ hỗn loạn, hoạn quan chuyên quyền nghiêm trọng. Từ sau Vu Triều Ân, Đường Túc Tông Lý Hanh tin dùng các hoạn quan Lý Phụ Quốc, Trình Nguyên Chấn, thao túng đại quyền quân chính. Thế lực hoạn quan này một ngạo mạn. Túc Tông sủng ái Trương Hoàng hậu, dung túng bà can thiệp triều chính. Năm 762, Đường Huyền Tông Lý Long Cơ băng hà, Đường Túc Tông Lý Hanh lâm bệnh nặng. Trương Hoàng hậu sợ thái tử khó trị, bèn phát động chính biến, muốn phế truất thái tử Lý Dự, lập Việt vương Lý Hệ làm thái tử, đồng thời tiêu diệt Lý Phụ Quốc. Trình Nguyên Chấn và đồng bọn kế hoạch cuối cùng bị bại lộ. Lý Phụ Quốc bắt giữ Trương Hoàng hậu, Lý Hệ cùng vây cánh. Thái tử Lý Dự được bảo toàn. Đường Túc Tông qua đời trong chính biến. Hưởng thọ 52 tuổi, Lý Phụ Quốc lập Lý Dự làm hoàng đế. Lý Dự là Đường Đại Tông. Sau khi lên ngôi, ông tiếp tục dương cao cờ dẹp loạn. Tháng 10 năm 762, Đường Đại Tông Lý Dự ra lệnh cho con trai Lý Điểm làm thiên hạ binh mã nguyên soái, thống lĩnh các tướng Bộc Cố Hoài Ân và những người khác đánh tan quân phản loạn của bộ tướng Sử Thế Nghĩa, thu phục Lạc Dương và các quận Hà Bắc. Quân Đường liên tiếp giành đại thắng. Năm 763, quân Đường tiến đánh Phàn Dương, các tướng phản quân dâng châu đầu hàng, khiến Sử Triều Nghĩa Đường cùng phải thắt cổ tự vẫn. Cuộc loạn An Sử kéo dài gần 8 năm cuối cùng cũng được dẹp yên. Cuộc đổi loạn này gây ra sự tàn phá nặng nề cho toàn bộ xã hội và kinh tế lúc bấy giờ. Dân số nhà Đường hao hụt lớn, quốc lực suy giảm nghiêm trọng, trở thành bước ngoặt khiến nhà Đường từ thịnh chuyển suy. Từ đó, quyền lực trung ương bị suy yếu đáng kể, thế lực tiết độ sứ lớn mạnh. Chế độ quân điển nhà Đường thi hành cũng từng bước tan rã, tình trạng thôn tính ruộng đất ngày một trầm trọng. Sau khi dẹp xong loạn An Sử, Lý Dự đồng ý đề nghị của Bộc Cố Hoài Ân để bộ tướng cố trấn thủ Hà S. Việc này mở đầu cho hiện tượng phiên trấn cắt cứ thời Trung Vãn Đường. Hiện tượng phiên trấn cắt cứ dần hình thành sau triều đại Đại Tông. Thế nhưng, khi Đại Tông vừa dẹp xong loạn An Sử, Chiết Đông bùng nổ khởi nghĩa nông dân. Năm 762, triều đình truy thu thuế Tô Điều 8 năm của vùng Giang Hoài, phái lại xuống làm huyện lệnh, vơ vét lương thực dân gian. Nông dân không chịu nổi gánh nặng, bèn chia rẽ chống lại. Viên Triều ở Lâm Hải, Đài Châu quy tụ gần 20 vạn người, lần lượt chiếm đánh Đài Châu và các vùng khác. Cuộc khởi nghĩa của Viên Triều là cuộc khởi nghĩa lớn nhất thời Đường. Trước đại quân khởi nghĩa rầm rộ kéo đến, Lý Dự lệnh Lý Quang Bật trấn áp. Do trên lệch lực lượng, quân Đường dưới quyền Lý Quang Bật đã nhanh chóng đánh tan nghĩa quân. Đến năm 763, dẹp yên khởi nghĩa Chiết Đông, Viên Triều bị bắt giết. Cùng lúc đó, quân Thổ Phồn lại nhân cơ hội xâm lược biên giới diện rộng, biên tướng gửi tin khẩn cấp. Đại quân Thổ Phồn lần lượt chiếm đóng khu vực Hà Tây, Lũng Hữu, Thừa Thám tiến sát Kinh Sư. Năm 763, Thổ Phồn chiếm đóng Trường An, cướp bóc đốt phá trong thành. Lý Dự chạy trốn đến Thiểm Châu, trọng dụng Quách Tử Nghi đánh Thổ Phồn, ép Thổ Phồn rút khỏi Trường An. Năm 765, tiết độ sứ Sóc Phương là Bộc Cố Hoài Ân lại nổi dậy làm phản, cấu kết với Thổ Phồn cùng những kẻ khác muốn đánh chiếm Trường An. Lý Dự lại ra lệnh cho Quách Tử Nghi dẹp yên cuộc đổi loạn. Trong thời gian tại vị của Lý Dự, ban đầu sủng ái hoạn quan Vu Triều Ân, Trình Nguyên Chấn và những người khác. Sau đó ông tiêu diệt các hoạn quan, nhưng sau đó ông đã lập mưu tiêu diệt các hoạn quan có quyền thế, lưu đày Trình Nguyên Chấn, lưu đày hoạn quan Trình Nguyên Chấn, đồng thời trọng dụng hiền thần Dương Hoàn, Lưu Yến và những người khác chấn chỉnh lại quan lại, vận tải trùy, chính sách muối, nỗ lực bình ổn xã hội, phát triển sản xuất. Lý Dự qua đời ở tuổi 54. Năm 779, Lý Dự qua đời vì bệnh ở tuổi 54. Thái tử Lý Điềm lên ngôi, tức là Đường Đức Tông. Vào đầu thời gian trị vì của Lý Điềm, ông trọng dụng Thôi Hữu Phụ làm tể tướng. Trị vì thanh liêm, tự nhận mình là người cứng rắn minh bạch.
nghiêm cấm hoạn quan can chính, nghiêm cấm hoạn quan can chính. Sau đó ông lại dùng Dương Viêm làm tể tướng, bỏ chế độ Tô Dung Điệu, chuyển sang thi hành phép 2 thứ thuế, tạo ra được bầu không khí trung hưng. Phá hoại biện pháp của Thôi Hữu Phụng, lấy việc công làm việc tư. Phá hoại nhiều biện pháp ban đầu của Thôi Hữu Phụng, đồng thời hãm hại bãi nhiệm binh quyền của Đoạn Tú Thực, vu oan khiến Lưu Yến phải chết. Năm 781, Lý Điềm bổ nhiệm Lư Kỳ làm tể tướng. Lư Kỳ khi làm quan thì nịnh hót bợ đỡ, cực kỳ bất tài, kết bè kết phái hãm hại người khác. Lý Điềm quyết dùng vũ lực tước phiên trấn, khiến oán hận trong dân ngày càng sâu sắc. Cùng năm, Lý Điềm quyết định dùng vũ lực tước quyền phiên trấn, phát động chiến tranh tước phiên. Giai đoạn đầu giành được thắng lợi, dẫn đến bất mãn của nhiều tiết độ sứ, lại lợi dụng phiên trấn để đánh phiên trấn. Quân phản loạn chiếm Trường An, Lý Điềm tháo chạy đến Phụng Thiên. Hơn nữa vì điều kiện xã hội và chính trị chưa chín muồi, cuối cùng đã khiến loạn tứ trấn và binh biến Kính Nguyên nổ ra liên tiếp. Năm 783, Lý Điềm nhận lỗi và về Trường An. Lý Điềm tháo chạy đến Phụng Thiên. Cuối cùng dưới sự hiệp lực của tể tướng Lý Bí cùng đại tướng Lý Thạnh, Hôn Ân và những người khác, cuộc nổi loạn đã được dẹp yên. Nội bộ nhà Đường nổi lên phong trào cổ văn sau khi trải qua nhiều lần biến loạn. Sau nhiều lần biến loạn, Lý Quát bắt đầu bổ nhiệm hoạn quan Thân Tín làm thống soái cấm quân, tiểu chất truyền kỳ hưng thịnh. Lý Quát liên minh với Hồi Hột, khiến thế lực phiên trấn ngày càng mạnh lên. Thời kỳ Lý Quát tại vị, đánh Thổ Bạt, tạo nguyên hòa trung hưng, tạo môi trường thuận lợi. Dưới ảnh hưởng từ đó, sáng tác tiểu chất truyền kỳ nhà Đường cũng bước vào thời kỳ hưng thịnh. Về quan hệ đối ngoại, Lý Quát liên minh với các bộ lạc Hồi Hột, Triệu Đại Thạch, đánh Thổ Bạt, tạo nên nguyên hòa trung hưng, tạo ra môi trường bên ngoài khá thuận lợi. Từng mở lại sau thời loạn An Sử, con đường giao thông đất liền phía đông tây từng bị Thổ Bạt cắt đứt. Năm 805 công nguyên, Lý Thị 64 tuổi băng ha, thái tử Lý Tụng lên ngôi. Lý Tụng chính là Đường Thuận Tông. Sau khi Lý Tụng lên ngôi, liền trọng dụng Vương Thúc Văn và những người khác để tiến hành cải cách kiềm hãm hoạn quan. Hành động này vấp phải sự phản đối của một số đại thần bảo thủ hay vinh trinh cải cách. Dưới sự mưu tính của hoạn quan Câu Văn Trinh và những người khác khuyến khích đại thần can gián, noi gương Thái Tông, Huyền Tông, Lý Thuần chính là Đường Hiến Tông mà các thành viên cốt lõi của cuộc cải cách như Vương Thúc Văn, Liễu Tông Nguyên xuất hiện trung hưng. Nhưng sau đó, cuộc đấu tranh này được gọi là sự kiện Nhị Vương Bát Tư Mã hay vinh trinh cải cách. Trọng dụng gian thần, bãi miễn bủi độ, ông chú trọng tạo dựng phong khí chính trị tốt đẹp. Đường Hiến Tông đột ngột băng hà, Lý Hằng lên ngôi, tức Đường Mục Tông, và việc trị nước của Huyền Tông làm gương để noi theo. Đồng thời trọng dụng hiền tài, coi trọng văn giáo, đề cao văn học, trọng dụng hoạn quan cận thị, hoạn quan chuyên quyền nghiêm trọng. Xuất hiện trung hưng. Nhưng giai đoạn sau, thành quả dẹp phiên đổ sông đổ biển, phiên trấn cát cứ trầm trọng, lại trọng dụng gian thần Hoàng Bắc và bãi miễn tướng Hiền Bùi Độ. Chính trị ngày càng suy vi. Năm 820 công nguyên, thúc đẩy giao lưu Mậu Dịch, con trai ông là Lý Hằng lên ngôi, Đường Mục Tông băng hà. Sau khi Lý Hằng lên ngôi, không nói theo ý chí trị nước của Thái Tông và Huyền Tông, mà lại buông thả hưởng lạc không có điểm dừng, phiên trấn cát cứ, hoạn quan lộng quyền, khiến tình trạng hoạn quan chuyên quyền trở nên nghiêm trọng. Chính sách cắt giảm binh lực mà ông thúc đẩy đã dẫn đến nổi loạn ở ba trấn. Thành quả dẹp phiên thời Nguyên Hòa đổ sông đổ biển, ông muốn khôi phục uy quyền triều đình. Nhưng về đối ngoại, ông dùng các thủ pháp như hòa thân, hội minh, tiết kiệm, bãi bỏ việc tốn kém, giao lưu và mậu dịch giữa nhà Đường với các dân tộc thiểu số xung quanh. Năm 824 công nguyên, Lý Hằng mê tín thuật trường sinh bất lão, do uống đan dược mà băng ha, hưởng thọ 30 tuổi, phát động sự biến cam lộ. Trưởng tử của ông là Lý Trạm lên ngôi, nhiều quan lại bị sát hại, Lý Nhang bị hoạn quan quản thúc. Biên giới luôn phải đề phòng sự đe dọa của Thổ Bạt, nội bộ phiên trấn cát cứ nghiêm trọng, tranh giành đảng phái gay gắt. Lý Viêm giáng chức đảng họ Lý độc chiếm triều chính. Lý Viêm bất mãn với hoạn quan. Năm 827 công nguyên, Lý Trạm bị hoạn quan Lưu Khắc Minh và những kẻ khác ám sát. Năm đó mới 18 tuổi, chiến thắng cuối cùng của nhà Đường, hoạn quan lập nhị tử của Đường Mục Tông Lý Hằng là Lý Nhang lên làm hoàng đế. Lý Nhang được coi là Đường Văn Tông. Lúc lên ngôi thi chịu chính sách xa hoa của hai triều cha và anh, phiên trấn tuân thủ mệnh lệnh, uy quyền của triều đình trung ương như đầu nhà Đường để chấn hương ngoai phong của đế quốc Đại Đường. Trong thời gian trị vì, ông siêng năng chính sự, thương dân, hết lòng tiết kiệm, dẹp bỏ phong cách xa hoa, hạ lệnh bãi bỏ nhiều việc tốn kém tiền của, mệt nhọc dân chúng. Lý Viêm giáng đòn vào hoạn quan, làm suy yếu phiên trấn, đồng thời khinh bỉ hành vi chuyên quyền của hoạn quan. Đánh gạt hoạn quan, chấn hưng hoàng quyền đã trở thành mục tiêu hàng đầu trong sự nghiệp cầm quyền của ông. Năm 835 công nguyên, Lý Nhang 27 tuổi cùng các đại thần Lý Tấn, Trịnh Chú, thời kỳ tương đối bình ổn, gọi là Hội Xương Trung Hưng. Thế là phát động sự biến cam lộ, đấu tranh giữa hai bên vô cùng ác liệt. Lý Sâm lên ngôi, tức Đường Tuyên Tông, rất nhiều quan lại trong triều bị hoạn quan sát hại, khôi phục chùa Phật, chấn chỉnh quan lại. Còn Lý Nhang sau khi thất bại cũng bị hoạn quan quản thúc. Năm 840 công nguyên, Lý Nhang mất ức mà qua đời, năm đó mới 32 tuổi. Sau khi Lý Nhang băng ha, Tuyên Tông trị vì cần kiệm,
Lý Viêm chính là Đường Vũ Tông, mà trước đó cuộc tranh giành giữa đảng họ Lưu và đảng họ Lý có thể nói là vô cùng gay gắt. Sau khi Lý Viêm lên ngôi, lên giáng chức tể tướng Lý Đức thuộc đảng họ Lý của Triệu Hoài Nam, nhất thời tạo nên cục diện đảng họ Lý độc chiếm triều chính. Hơn nữa, Lý Viêm đã có sự bất mãn nhất định với thế lực hoạn quan. Đại hoạn quan Cù Sĩ Lương từng lập ra ông bị ép sai khiến. Năm 843 công nguyên, Lý Viêm dẹp xong cuộc nổi loạn của tướng phiên trấn Lưu Trấn. Sự thành công của việc dẹp loạn lần này là chiến thắng cuối cùng của nhà Đường trong việc can thiệp vào tình trạng cát cứ của phiên trấn địa phương, có ý nghĩa tích cực đối với việc nâng cao uy quyền của triều đình trung ương nhà Đường và tăng cường khả năng kiểm soát đối với các phiên trấn địa phương. Mang ý nghĩa tích cực, các phiên trấn cát cứ khắp nơi lại tuân thủ mệnh lệnh triều đình. Nhà Đường về hình thức đã giành được thống nhất. Năm 845 công nguyên, Lý Viêm hạ lệnh đập phá các ngôi chùa Phật giáo trên toàn quốc, tịch thu lượng lớn ruộng tốt và tài sản của tự viện. Sử sách gọi là Pháp nạn hội xương. Sự kiện này cùng với việc diệt Phật của Thái Vũ đế Bắc Ngụy và Vũ đế Bắc Châu cùng được gọi là tam tai họa của Phật giáo. Nhìn chung mà nói, trong thời gian trị vì, Lý Viêm đã giáng đòn mạnh mẽ vào thế lực hoạn quan, làm suy yếu thế lực phiên trấn cát cứ. Điều này có tác dụng tích cực trong việc ổn định xã hội và củng cố sự thống nhất. Ngoài việc dẹp loạn phiên trấn, Lý Viêm còn phái binh đánh bại Hồi Hột, ổn định Mạc Bắc, mưu tính Tây Vực, ổn định biên cương. Khoảng thời gian ông ở ngôi trị vì được coi là một giai đoạn tương đối bình ổn trong thời kỳ giữa và cuối nhà Đường. Sử sách gọi là Hội xương trung ương, nhưng vì những năm cuối đời uống đan dược nên tính khí Lý Viêm trở nên nôn nóng, bệnh tật quấn thân. Năm 846 công nguyên, Vũ Tông Lý Viêm vì bệnh mà băng ha, trở thành một vị hoàng đế nữa của nhà Đường sau Thái Tông, Kiến Tông và Mục Tông, phải bỏ mạng vì uống tiên đan rượu dược. Sau khi Đường Vũ Tông Lý Viêm băng ha, hoạn quan Mã Nguyên Chí và những người khác lập Lý Sâm lên ngôi hoàng đế. Lý Sâm chính là Đường Tuyên Tông. Sau khi Lý Sâm lên ngôi thì làm được lại những việc mà Vũ Tông Lý Viêm đã làm, khôi phục chùa Phật, chấn chỉnh lại quan lại, giáng chức Lý Đức, đồng thời hạn chế tông thất và hoạn quan, chấm dứt cuộc tranh chấp ngư Lý kéo dài hơn 40 năm, giải oan cho phần lớn các quan lại chết trong sự biến cam lộ. Lý Sâm trị vì đất nước bằng sự cần kiệm, thương xót bách tính, giảm bớt thuế khóa, chú trọng tuyển chọn nhân tài. Về đối ngoại thì đánh bại Thổ Bạt, ổn định Tái Bắc, dẹp yên An Nam, thu hồi phần lớn đất đai bị Thổ Bạt chiếm đóng sau loạn An Sử, làm cho quốc thế nhà Đường có khởi sắc, bách tính ngày một sung túc, khiến cho triều chính vốn đã suy bại lại xuất hiện cục diện tiểu cát thời Trung Hưng, nên một số sử gia gọi thời kỳ ông trị vì là Đại Trung chi trị. Năm 854 công nguyên, Lý Sâm nhằm tăng cường quyền lực trung ương, cùng lệnh Hồ Đào mưu tính trừ khử hoạn quan, nhưng việc bị bại lộ khiến tranh chấp Nam Bắc thêm căng thẳng, khốc liệt. Năm 858 công nguyên, do tướng lĩnh Lực trọng dụng quản lý kém, dẫn đến các phiên trấn nổi loạn. Năm 859 công nguyên, Lý Sâm băng ha vì trúng độc thuốc trường sinh, hưởng thọ 50 tuổi, trị vì 13 năm. Thời gian Lý Sâm tại vị, đất nước tương đối ổn định, người đời gọi ông là Tiểu Thái Tông, nhưng cũng có quan điểm cho rằng Lý Sâm chỉ biết tiểu tiết mà không biết đại tiết, dẫn đến nội thần tranh giành lập vua, bốn phương suýt lâm vào loạn lạc. Sau khi Đường Tuyên Tông Lý Sâm băng ha, con trai Lý Thôi lên ngôi hoàng đế. Lý Thôi chính là Đường Ý Tông. Lý Thôi chìm đắm trong giao thiệp hậu cung, bọn hoạn quan lại lộng quyền, tể tướng ngủ bại lộng quyền, phòng bị càng thêm khắc nghiệt. Lúc đó tài chính triều Đường khó khăn, đại úy thu thuế, vùng Giang Hoài hạn hán, lút lội liên miên, nông dân bỏ trốn, khổ không thể tả, quan dân oán hận lẫn nhau, lâm vào tình thế đối địch. Nhưng đối mặt cục diện đó, quân thần Lý Thôi trong ngoài triều đình vẫn một mực theo đuổi danh lợi mặc kệ sống chết bách tính, kích nổ cuộc khởi nghĩa nông dân lớn cuối thời Đường. Trong giai đoạn từ năm 859 đến năm 860 bùng nổ cuộc khởi nghĩa tù nhân, sau đó trong khoảng thời gian từ năm 868 đến năm 869 bùng nổ khởi nghĩa Bàng Tân quy mô lớn. Khởi nghĩa Bàng Tân không nghi ngờ gì đã mở màn cho sự sụp đổ của nhà Đường. Năm 873 công nguyên, Đường Ý Tông Lý Thôi vì bệnh mà băng ha, con trai ông là Lý Huyên lên ngôi. Lý Huyên chính là Đường Hy Tông. Lúc Lý Huyên lên ngôi mới 12 tuổi, triều chính do hoạn quan nắm giữ, tình hình chính trị hỗn loạn. Năm 875 công nguyên, khởi nghĩa Vương Tiên Tri, quân Đường thất bại. Đến năm 878, thủ lĩnh Vương Tiên Tri tử trận, khởi nghĩa bị trấn áp. Nhưng ngay lúc đó, cuộc khởi nghĩa Hoàng Sào bùng nổ, đang tác động mạnh mẽ đến nền móng thống trị của vương triều nhà Đường. Năm 880 công nguyên, đạo quân Hoàng Sào tiến gần Trường An. Trường An thất thủ, Đường Hy Tông hoảng hốt chạy đến đất Thục. Đến năm 884 công nguyên, dưới sự giáp công của các tiết độ sứ, lực lượng Hoàng Sào mới bị dẹp yên. Chiến tranh nông dân cuối thời Đường bắt đầu từ khởi nghĩa Chiết Đông năm 859. Đến khi khởi nghĩa Hoàng Sào thất bại năm 884, cuộc chiến tranh khởi nghĩa kéo dài 25 năm, không còn nghi ngờ gì đã giáng đòn nặng nề vào sự cai trị mục nát của nhà Đường, gia tốc sự diệt vong nhà Đường. Sau khi khởi nghĩa Hoàng Sào bị trấn áp, cấm quân do hoạn quan quản lý tổn thất nặng, đấu tranh tể tướng và hoạn quan không dứt. Các phiên trấn siêu cường bắt đầu xuất hiện, phá vỡ thế quân sự giữa các phiên trấn. Năm 888 công nguyên, Đường Hai Tông Lý Nhã băng ha, lâm trung chuyển ngôi cho em là Lý Diệp tức Đường Chiêu Tông. Sau khi lên ngôi, dốc lòng trị nước, nâng cao hoàng quyền,
đánh đòn mạnh vào Hoạn Quan, phát động cuộc chiến dẹp loạn Trần Kính Tuyên ở Tứ Xuyên và Lý Khắc Dụng ở Hà Đông, tiêu diệt Điền Lệnh Tư. Giáng đòn chí mạng Lý Khắc Dụng. Năm 898 công nguyên, Lưu Quý Thúc và đồng bọn phát động chính biến, Chiêu Tông bị quản thúc, bị ép nhường ngôi làm Thái Thượng Hoàng. Phò tá Thái tử Lý Dục lên ngôi. Đến năm 901 công nguyên, Tể tướng Thúy Dận liên kết với Tôn Đức Triều và những người khác đánh út tiêu diệt Lưu, giúp Chiêu Tông phục vi. Trong thời kỳ này, tiết độ sứ Tuyên Vũ Chu Toàn trỗi dậy, dần trở thành bá chủ Trung Nguyên. Năm 903 công nguyên, Chu Toàn vào cung trừ bỏ các Hoạn Quan. Năm 904 công nguyên, Chu Toàn mang quân chiếm Trường An, bắt Chiêu Tông Lý Diệp rời đô về Lạc Dương. Cùng năm, Lý Diệp bị sát hại, Chu Toàn lập Lý Chú làm vua bù nhìn. Lý Chú chính là Đường Ai Tông, đại quyền triều chính do Chu Toàn nắm. Năm 905 công nguyên, Chu Toàn đại úy giáng chức các quan lại trong triều, sát hại hơn 30 đại thần tại Bạch Mã Dịch, vứt thây xuống sông, sự gọi là tai họa Bạch Mã Dịch. Năm 907 công nguyên, Chu Toàn ép Đường Ai Tông nhường ngôi, lập ra chính quyền hậu lương. Nhà Đường tồn tại 289 năm chính thức diệt vong. Trung Quốc lại một lần nữa bước vào thời kỳ đại chia rẽ ngũ đại thập quốc. Thời Đường, cương vực rộng lớn chưa từng có, cực thịnh, phía đông giáp biển Nhật Bản, phía nam chống An Nam, tây đến biển A-gian, phía bắc vượt hồ Baikal. Nhà Đường áp dụng chính sách Kimi đối với các dân tộc xung quanh, thông qua các hình thức như sách phong, hỏa thân, thiết lập mối quan hệ chính trị và kinh tế mật thiết với các dân tộc, thể hiện cục diện giao lưu lớn giữa các dân tộc. Là một trong những quốc gia cường thịnh nhất thế giới lúc bấy giờ, danh tiếng Nhà Đường vang xa, có qua lại với các quốc gia ở châu Á và châu Âu. Các nước láng giềng đều phái sứ thần đến học tập chế độ và văn hóa của Nhà Đường. Người nước ngoài gọi người Trung Quốc là người Đường. Nhà Đường tích cực giao lưu, học hỏi, làm cho kinh tế, xã hội, văn hóa, nghệ thuật mang đặc điểm đa dạng và cởi mở. Lĩnh vực văn học càng rực rỡ hơn. Văn học đời Đường là đỉnh cao mới của văn học cổ đại Trung Quốc, phồn thịnh nhất là thơ ca. Toàn Đường thi thu thập hơn 2.300 tác giả, gần 50.000 bài thơ, nội dung phong phú, đề tài đa dạng, tác giả đông đảo. Đầu Đường có Trần Tử Ngang, Sơ Đường Tứ Kiệt. Thị Đường có thơ biên tái Cao Thích, Sâm Sâm, thơ điền viên Vương Duy, Mạnh Hạo Nhiên. Thành tựu lớn nhất là Lý Bạch, Đỗ Phủ. Trung Đường có nhóm đại lý tài tử, Sau Bạch, cư dị cải cách thơ ca, ngôn ngữ bình dị, nhiều yếu tố tự sự, khai sinh nguyên hòa thể. Ảnh hưởng lớn nhất. Các thi nhân khác còn có Hàn Dũng, Lưu Vũ Tích, Lý Hạ, Đỗ Mục, Lý Thương Ấn, v.g.